Xin chào các bạn. Hôm nay tôi hướng dẫn các bạn cách sửa một chiếc quạt Hatari. Quạt này có cái lỗi là cắm điện vào, ấn các chức năng thì không thấy hiện tượng gì, quạt không quay. Để giúp các bạn sửa chữa được cái mạch điều khiển của quạt Hatari này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách tháo cổng chiếc quạt Hatari đúng cách, đơn giản và không phải tháo lắp nhiều. Đầu tiên, các bạn tháo cho tôi hai con ốc vít đằng sau này. Rất đơn giản các bạn ạ. Các bạn cứ loay hoay tháo đế rồi tháo chân rồi cái đấy sai bét. Sau khi tháo xong hai cái ốc vít đằng sau, chúng ta dùng tô vít hai cạnh loại nhỏ như thế này đây. Chọc một khe vào đây. Dùng hai tô vít hai cạnh đẩy nhẹ vào. Đấy, các bạn thấy chưa? Đẩy nhẹ vào hai cái cạnh này này. Đây là hai cái cá. Đấy, hai cá hai bên. Đây. Đấy, cá hai bên đây. Hai cá hai bên này thì đẩy cái là nó ra. Tiếp theo chúng ta tháo cái mặt này ra. Rồi, bây giờ các bạn đã nhìn thấy cái mạch điều khiển chưa ạ? Đây là cái mạch điều khiển. Tháo ba con ốc vít của mạch điều khiển ra. Rồi, bây giờ đây các bạn thấy không? Tháo mạch rất là đơn giản ra nhá. Đây là cái mạch điều khiển mà các bạn cần phải sửa. Mạch này không chạy, không lên. Đấy thưa các bạn. Đây, bây giờ tôi tiến hành sửa chữa cái mạch này. Để sửa chữa được cái mạch này thì các bạn cần đến một chiếc đồng hồ vạn năng, có thể đo được tất cả các thông số với độ chính xác rất là cao. Qua đo đạc thì tôi không thấy phát hiện cái hỏng hóc ở đâu.